Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu lò vi sóng. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Rã đông. Một lưu ý cho bạn là sau khi rã đông, bạn nên chế biến thực phẩm ngay. Để tránh sự xâm phạm của vi khuẩn. Xâm nhập của vi khuẩn. Tùy vào từng món ăn, mà ta có thể điều chỉnh công suất và thời gian nấu phù hợp. Bạn nên cẩn thận khi điều chỉnh thời gian nấu. Sao cho thực phẩm không bị cháy khét. Rã đông.
làm cách truyền thống là hấp cách thủy thực phẩm. Trong nồi giờ đây bạn có thể sử dụng lò vi sóng làm thay việc này. Bằng cách sử dụng hơi nước. Một lưu ý cho bạn sau khi rã đông là bạn nên chế biến thực phẩm ngay để tránh sự xâm nhập của vi khuẩn. Tùy vào từng món ăn mà ta có thể điều chỉnh công suất và thời gian nấu phù hợp. Bạn nên cẩn thận khi điều chỉnh thời gian nấu sao cho thực phẩm không bị cháy khét. Rã đông và hấp. Thay vì làm cách truyền thống là hấp cách thủy thực phẩm trong nồi, giờ đây bạn có thể sử dụng lò vi sóng làm thay việc này bằng cách sử dụng hơi nước.
sau khi rã đông bạn nên chế biến thực phẩm ngay để tránh sự xâm nhập của vi khuẩn. Tùy vào từng món ăn mà ta có thể điều chỉnh công suất và thời gian nấu cho phù hợp. Bạn nên cẩn thận khi điều chỉnh thời gian nấu sao cho thực phẩm không bị cháy khét. Thay vì làm cách truyền thống là hấp cách thủy thực phẩm trong nồi, giờ đây bạn có thể sử dụng lò vi sóng làm thay việc này bằng cách sử dụng hơi nước. Chúc mừng 11 giờ máy về là video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo. Uống sữa đấy.